Xin chào các bạn, mình là Hải Bắc. Mấy hôm rồi thì có chạy một cái project là làm sao để biến đổi cái phòng của mình, là cái phòng làm việc này nó khoảng tầm 15 mét vuông thành một cái phòng mà hoàn toàn cách âm, mà có thể dùng để thâu âm nè, dùng để showcase những cái sản phẩm tới khách hàng, rồi có thể là một cái editing room rất là yên lặng ấy. Thì khi mà coi cái phòng thì mình thấy rằng là nó có một cái quạt hút ở ngay đây, thì mỗi khi mà bật cái quạt hút này lên á thì cái âm thanh trong phòng nó đo được khoảng tầm rất là lớn, khoảng tầm 35 decibel. Thì điều đó không thể nào chấp nhận được nếu như mà mình thu âm. Thì đây là cái khi mà, tức là cái này không có bật quạt hút nha, thì đây là cái âm lượng khi mà bạn ở trong phòng lúc mà chưa được cách âm, thì nó cỡ khoảng tầm trên dưới 28 decibel. Thì cái mục tiêu của mình là làm sao để đưa nó xuống càng thấp càng tốt đó. Các bạn thấy là mình đi quanh vòng quanh cái phòng á, thì khi mà mình đi ra khỏi phòng một cái thì cái âm lượng ở bên ngoài á nó tăng lên khoảng tầm 30 mấy đến 40. Thì nói chung là nhà thì cái lúc mà đang làm cái này á, thì đang sửa sang nhà cửa đâu có thứ, cho nên là nó cũng hơi ồn. Rồi khi mà mình mở cửa sổ á, thì ở bên ngoài nó có xe máy đâu có thứ á, nó cũng có tiếng ồn đó. Thì khi mà đi vô trong lại á, thì cái âm lượng nó giảm xuống còn 20 mấy thôi. Thì đây là cái toàn cảnh của cái phòng của mình. Thì bây giờ mình phải đi kiếm đồ đạc để có thể thực hiện cái project này. Thì người ta có bán những cái máy móc này, nào là máy khoan của Bosch, rồi cần một cái máy cưa nữa, cái máy cưa để mà có thể cưa gỗ rồi cắt cái đồ thứ nhiều cái. Thì chạy đi đặt mấy cái tấm gỗ, thế là người ta mang lại nhà cho. Cái khổ của mấy cái tấm gỗ này nó là 1 mét nhân cho 2 mét, cho nên là cũng rất là lớn, rồi mà cắt ra thì khi đó mình có một đống nhà. Thì sau đó là mình tạo thành cái khung đó. Thì khoan đồ thứ chơi, làm cái này mất phải tầm 2-3 ngày á mới xong được khoảng tầm 28 cái tấm cái khung giống như vậy. Thì trong cái khung này mình thả một cái tấm XPS ở trong đây để mà nó tạo thành cái hình, tức là nó bọc ngoài cái tấm XPS này. Thì cái tấm XPS này thực chất á là để cách nhiệt và cách âm. Tụng như chút xíu. Nó có một cái nhìn này, cái keo con chó, cái keo con chó dùng để mà dán á, thì khi mà dán vô trong cái XPS này nè thì nó sẽ bị ăn vô trong luôn. Cái này là cái mút mà nó thẩm âm á. Thì đó mình phải dán cái mút thẩm âm này lên trên tường, rồi mình dán hết, đen thui lùi hết những cái tường luôn. Đây là cái lớp đầu tiên. Rồi sau đó là áp cái tấm XPS mà có khung gỗ lên. Thì đây là cái tấm rock wool mà nó là bông khoáng thủy tinh á, nó có thể chịu nhiệt được, nó đốt nó khoảng tầm 800 độ C, thì nó vẫn tức là nó chịu được đến 800 độ C. Thì mình lấy cái này mình nhét vô trong cái khung này, tạo thành một cái khay giống vậy đó. Mà mình để một cái khay này lên tường. Tổng là có tới 28 cái tấm này mà để mà phủ hết những cái phòng 15 mét vuông của mình đó. Các bạn thấy đó, nó ở bên trong như vậy. Thì khi để mà giữ cho nó vững á, thì mình bẻ mấy cái ngàm, mấy cái clamp này nè, làm sao để cho nó thành cái hình chữ Z á, để mà bắt nó vô tường, rồi để bắt cái này chung với lại cái kia để cho nó thành nguyên một cái khối vững. Đây là mấy cái tắc kê, các bạn biết rồi á, thì khoan vô tường xong rồi đóng tắc kê vô bụp. Đây là anh bạn tên là Hậu, anh cũng giúp mình rất là nhiều trong cái project này. Gần như là khi nào mình quay thì Him làm, rồi sau đó là trao đổi cái switch role với nhau ấy. Người thì ở trên, người thì ở dưới, người thì quét sơn rồi các thứ. Đây là cậu em của mình là Huân Trần, đó là một nghệ sĩ piano. Thì cũng khi mà về đây cũng giúp mình đôi chút. Đó, đây là cái phòng của mình khi mà hoàn thiện. Thì
mình có install thêm một cái đèn vàng nữa. Cái đèn đó là sử dụng công nghệ LED 12W, cho nên là nó cũng tiết kiệm điện, nó cũng sáng. Nó là spotlight, có trên trần nó có 4 tấm để mà ngăn cản cái sự mà reflection của âm thanh ở trên trần á. Thì khi đó mình đo được ở trong phòng mà nó khoảng tầm 17.2, 17 cỡ đó. Thực ra cái hôm mà mình đo trước đó nữa là nó chỉ có khoảng 16.4 decibel thôi. Bây giờ mình thử bật nhạc lên rồi mình cứ đo coi là cái sự khác biệt giữa bên ngoài và bên trong như thế nào ha. Cái con số mà các bạn đang nhìn thấy á, 64, 62 decibel là cái minimum range. Cái peak của nó khoảng tầm 70 mấy, gần 80. Thì đây là khi mình ra ngoài thì nó giảm xuống như vậy. Cái độ cách biệt nó khoảng tầm 30 đến 35 decibel. Cái clip này nó không phải là để quảng cáo cho con HTC One X này đâu nha. Thì bởi vì cái chương trình đó nó display cái số rất là rõ ràng, cho nên mình lấy để mà mình demo cho các bạn coi. Mình hy vọng các bạn thích cái video này của mình, và nếu mà có bất kỳ cái câu hỏi nào liên quan tới cách làm, giá cả, hay là có một cái trao đổi nào đó để có thể làm tốt hơn về cái cách thẩm âm và cách âm này á, thì mình cứ trao đổi qua email hoặc là PM Facebook.